안녕하십니까. 한국관세청 국제관세협력국장 한민입니다. 먼저 이번 베트남 통관제도 설명회 개최를 위해 힘써주신 호치민 총영사관의 권태한 총영사 대리님과 호치민 무역관의 정준규 관장님을 비롯한 관계자 여러분께 깊은 감사의 말씀을 드립니다. 귀중한 시간을 내어 설명회에 참석해 주신 베트남 진출 우리 기업인 여러분께도 진심으로 감사를 드립니다. 대한민국과 베트남은 1992년 수교한 이래 긴밀한 협력을 바탕으로 함께 성장해왔고, 수교 당시 5억 불에 불과했던 교육액은 2022년 이후 꾸준히 3대 교육 파트너의 위치를 유지하고 있으며 24년에 이르러서는 870억 불을 돌파하게 되었습니다. 다만 양국 간 제도적인 차이, 언어와 의사소통 어려움으로 인해서 전문 지식이 필요한 통관 등 세관행정 관련으로 많은 베트남 진출 기업들이 어려움을 겪고 있다고 알고 있습니다. 대부분 베트남의 통관제도 절차를 충분히 이해하지 못하여 발생하는 문제이기 때문에 관세청과 코트라가 준비한 이번 설명회가 기업 관계자 여러분들께 많은 도움이 될 것으로 기대됩니다. 관세청은 앞으로도 이와 같은 행사를 지속적으로 개최하여 우리 기업들이 겪고 있는 통관 애로와 그 해소를 위해서 노력하도록 하겠습니다. 감사합니다. 안녕하십니까. 코트라 호치민 무역관 정준규 관장입니다. 오늘 여러가지 바쁘신 일정 가운데 2025년 베트남 통관제도 및 FTA 활용 웨비나에 참가해주신 우리 기업과 유관기관 여러분께 진심으로 감사의 말씀을 전하고 싶습니다. 아울러 이번 행사를 공동으로 개최해주신 관세청 관계자 여러분께 다시 한번 감사의 말씀을 드립니다. 여러분께서 아시는 바와 같이 베트남은 우리의 3대 교역국입니다. 그동안 차이나 플러스 1 등 외부 요인에 의해서 베트남에 진출하는 우리 기업들이 지속적으로 증가하고 있고, 베트남이 동남아시아의 주요 공급망 기지로 부상하며 우리나라와의 교역 규모가 날로 증가 추세에 있습니다. 베트남의 교역 환경은 비교적 우수하다고 할 수 있습니다. 베트남은 아세안과 그리고 한국과 EU와 그리고 RCEP 등 다양한 국가와의 FTA를 체결하고 있어서 기존에 있어서 우리나라의 공급망 주요 진출 기지로서의 중요한 역할을 해냈습니다. 하지만 최근 들어 트럼프 2기 정부의 출범 이후로 여러 가지 불확실성이 증대되고 있습니다. 상호관세 부과 및 원산지 검증 강화 등에 따라서 진출한 우리 기업 및 대베트남 수출에 있어서도 다소 어려움과 애로사항이 발생하고 있는 것들이 사실입니다. 이러한 배경을 감안하여 우리 기업의 효율적인 베트남 수출 및 베트남 진출 기회를 보다 적극적으로 지원하기 위해서 근본 웨비나를 준비하였습니다. 이번 웨비나를 통해서 베트남에 수출하는 기업, 또 베트남에 주재하는 우리 기업들이 베트남을 중심으로 해서 더 많은 수출과 비즈니스 기회를 또 창출하시기를 바라도록 하겠습니다. 향후에 베트남 수출뿐만 아니라 투자 등 다양한 부분에 있어서 코트라의 지원이 필요하신 부분들이 있으면 언제든 연락 주시기 바라며, 최근에 여러 가지 애로사항들이 있는 미국과의 관세 통관과 관련된 애로사항이 있을 때는 관세 대응 119 등 코트라가 지원하고 있는 데스크 등을 통해서 적극적으로 활용하신다면 기업분들의 애로사항들이 다소나마 해소될 것으로 예상됩니다. 다시 한번 마지막으로 근본 행사를 공동으로 개최해 주신 관세청 여러분께 다시 한번 감사의 말씀드리며, 근본 행사가 여러분의 비즈니스에 도움이 되기를 바랍니다. 감사합니다. Kính thưa ông Quan Tae Han, Tổng lãnh sự Hàn Quốc tại thành phố Hồ Chí Minh, kính thưa ông Đỗ Thanh Quang, Phó Chi cục trưởng Chi cục Hải quan khu vực 2, và kính thưa toàn bộ các quý vị đại biểu đã có mặt trong hội nghị ngày hôm nay. Ngày 21 tháng 1 năm 2015 thì Chính phủ đã ban hành Nghị định số 08 năm 2015 quy định chi tiết và biện pháp thi hành luật hải quan về thủ tục hải quan, kiểm tra, giám sát và kiểm soát hải quan. Một số điều tại cái Nghị định 08 cũng đã được Chính phủ sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 59 năm 2018. Qua thời gian thực hiện thì Nghị định đã góp phần thúc đẩy quá trình cải cách hành chính, tạo môi trường thuận lợi cho hoạt động đầu tư và hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa, nâng cao hiệu quả hoạt động của hải quan và đảm bảo quản lý nhà nước về hải quan.
Tuy nhiên là Nghị định số 08 và Nghị định số 59 thì đã bộc lộ một số vướng mắc không còn phù hợp với thực tế công tác quản lý hiện nay, hoặc là chồng chéo với các quy định mới được ban hành, như là quy định về kê khai và nộp hồ sơ hải quan, công tác kiểm tra sau thông quan, các quy định liên quan đến cơ chế một cửa quốc gia, kiểm tra chuyên ngành. Trên cơ sở những cái phát sinh thực tiễn và pháp lý nêu trên thì Nghị định 167 năm 2015 được xây dựng và ban hành để quy định chi tiết và biện pháp thi hành luật hải quan về thủ tục hải quan, kiểm tra, giám sát, kiểm soát hải quan, kịp thời thống nhất các nội dung trong hệ thống văn bản quy phạm pháp luật hiện hành, tạo cơ sở pháp lý cho việc xây dựng mô hình hải quan thông minh, hải quan số và chiến lược phát triển hải quan đến năm 2030. Đồng thời là đơn giản hóa, đảm bảo tính minh bạch trong việc thực hiện các cái thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong hoạt động xuất khẩu, nhập khẩu hàng hóa, xuất nhập cảnh phương tiện vận tải, đảm bảo tính hợp hiến, hợp pháp, thống nhất với các văn bản quy phạm pháp luật đã được sửa đổi bổ sung và tương thích với các điều ước quốc tế liên quan đến lĩnh vực hải quan. Ngoài ra thì Nghị định còn củng cố cái cơ sở pháp lý về cơ sở dữ liệu đầu vào để phục vụ quản lý nhà nước về hải quan, công tác trị giá hải quan, thẩm quyền xử lý, thực thi công vụ của cơ quan hải quan trong các hoạt động kiểm tra sau thông quan và điều tra chống buôn lậu, nâng cao tính tuân thủ pháp luật của người khai hải quan. Trước hết là về phạm vi điều chỉnh thì Nghị định số 167 năm 2025 giữ nguyên các cái phạm vi điều chỉnh quy định tại điều 1 Nghị định số 08. Còn về đối tượng áp dụng thì Nghị định 167 cũng giữ nguyên tất cả các quy định tại điều 2 của Nghị định số 08 về đối tượng áp dụng. Về bố cục thì Nghị định 167 sẽ bao gồm tất cả là 4 điều. Điều thứ nhất là sửa đổi, bổ sung một số điều tại Nghị định số 08 năm 2015. Điều thứ hai là thay thế, bãi bỏ một số các từ, điểm, khoản của Nghị định 08 năm 2015. Điều 3 là trách nhiệm tổ chức thực hiện của các cơ quan, đơn vị có liên quan. Và điều 4 là điều khoản thi hành. Về nội dung cơ bản thì Nghị định 167 này đã sửa đổi tổng cộng là 57 điều, 2 mục, bãi bỏ 24 cụm từ, khoản, điều của Nghị định 08. Các nội dung sửa đổi bổ sung có liên quan đến là các cái nội dung cơ bản như là mô hình tổ chức bộ máy mới, cắt giảm đơn giản hóa thủ tục hành chính, phục vụ hoạt động phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số, đáp ứng yêu cầu quản lý cũng như là giải quyết các cái vướng mắc phát sinh trong thời gian qua. Bây giờ cơ quan hải quan sẽ xin phép được giới thiệu tóm tắt đến tất cả hội nghị 4 nhóm vấn đề, 4 nhóm nội dung lớn nhất liên quan đến những cái sửa đổi bổ sung tại Nghị định 167. Trước hết xin được giới thiệu về nhóm nội dung sửa đổi liên quan đến mô hình tổ chức bộ máy mới. Thì căn cứ vào Nghị định 29 năm 2025 của Chính phủ quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Bộ Tài chính để phù hợp với cái tổ chức bộ máy mới của Cục Hải quan thì Nghị định 167 cũng đã sửa đổi bổ sung một số các cái nội dung liên quan đến, thứ nhất là thông quan hàng hóa tập trung, sửa đổi một số điều khoản theo hướng là quy định chung về các cơ quan thực hiện thủ tục hành chính như là chi cục hải quan khu vực, địa điểm tập kết, kiểm tra, giám sát tập trung đối với hàng bưu chính chuyển phát nhanh, chi cục hải quan khu vực nơi dự kiến làm thủ tục hải quan nơi có cơ sở sản xuất, dự án. Thứ hai là sửa đổi tên cơ quan, đơn vị, chức danh, thẩm quyền theo tổ chức bộ máy mới tại các điều như là điều 4, điều 11, điều 12, 24, 25 v.v. Đồng thời sửa đổi bổ sung một số khoản quy định về việc thay thế một số cụm từ theo tên cơ quan, đơn vị, chức danh và thẩm quyền mới. Thứ hai là về nhóm các cái nội dung sửa đổi để cắt giảm và đơn giản hóa thủ tục hành chính thì nhóm này sẽ có nhiều nội dung hơn. Để thực hiện nghị quyết số 57 của Trung ương, nghị quyết số 71, nghị quyết số 66 của Chính phủ và nghị quyết số 142 của Quốc hội thì tại Nghị định 167 năm 2025 thì Bộ Tài chính đã sửa đổi và bổ sung một số thủ tục hành chính theo hướng đảm bảo là đơn giản hóa thành phần hồ sơ hải quan, đẩy mạnh số hóa hồ sơ, thực hiện các cái thủ tục hành chính theo phương thức điện tử, qua đó thì rút ngắn thời gian thông quan, giải phóng hàng. Cụ thể là sửa đổi khoản 2 điều 25 theo hướng là chỉ có một số trường hợp được lựa chọn theo khai hải quan theo các phương thức điện tử hoặc khai trên tờ khai hải quan giấy, góp phần là
thúc đẩy người khai hải quan là phải chuyển hoàn toàn sang việc khai báo theo cái hình thức điện tử. Thứ hai là bỏ nội dung về hồ sơ hải quan đối với hàng hóa trung chuyển tại điều 44, bao gồm là chứng từ vận tải, bảng kê chi tiết hàng hóa trung chuyển, văn bản cho phép của các cơ quan có thẩm quyền, thông báo kết quả kiểm tra chuyên ngành. Thứ ba là sửa đổi khoản 1 điều 37 về trách nhiệm của người khai hải quan khi thông báo cơ sở gia công, sản xuất hàng hóa xuất khẩu, nơi lưu giữ nguyên liệu, vật tư, máy móc thiết bị, sản phẩm xuất khẩu. Theo đó thì người khai hải quan chỉ cần có văn bản thông báo là có cơ sở sản xuất và cam kết là sẽ thực hiện sản xuất kinh doanh đúng ngành nghề đã được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt, thì người khai hải quan sẽ không phải xuất trình các cái chứng từ về giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh này, chứng từ chứng minh quyền sử dụng hay quyền sở hữu cơ sở sản xuất, hoặc là mặt bằng sản xuất tại thời điểm mà nhập khẩu nguyên liệu, vật tư và máy móc thiết bị nữa. Đồng thời, nghị định cũng đã bãi bỏ các quy định phải thông báo về cái điều lệ tổ chức hoạt động hoặc là số cổ đông, báo cáo tài chính đối với cái trường hợp nhập khẩu để sản xuất xuất khẩu, sau đó thì thuê cái đơn vị khác gia công lại. Chỉ còn một ý nữa cho nó đất rồi nè. Một số nội dung nữa thì cũng được sửa đổi theo hướng là đơn giản hóa thành phần hồ sơ hải quan, đẩy mạnh việc thực hiện thủ tục hành chính trên cái hệ thống xử lý dữ liệu điện tử của cơ quan hải quan, cụ thể như là bỏ hợp đồng quá cảnh tại điều 43 hồ sơ hải quan đối với hàng quá cảnh, hoặc là bỏ cái văn bản của bên nước ngoài thông báo hàng bị trả lại, hoặc thông báo của hãng tàu, đại lý hãng tàu thông báo không có người nhận tại điều số 47, bỏ cái văn bản chấp nhận lại hoặc là chỉ định xuất cho bên thứ ba của chủ hàng nước ngoài tại điều 48, hoặc là bỏ quy định phải nộp giấy đăng ký phương tiện tại hồ sơ hải quan tại các điều như là 74, 75, 79. Thứ ba, về nhóm cái nội dung gần như là lớn nhất trong Nghị định 167 là nhóm nội dung sửa đổi phục vụ cho hoạt động phát triển khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số. Thì để hoàn thiện thể chế là nhằm phát triển khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số, cũng như là thúc đẩy phát triển kinh tế theo các chủ trương của Đảng, Nhà nước và giải quyết một số vướng mắc thực tế trong quá trình thực thi và quản lý, thì Bộ Tài chính đã đề xuất sửa đổi bổ sung điều 42, điều 43 Luật Hải quan liên quan đến điều kiện áp dụng chế độ ưu tiên đối với doanh nghiệp công nghệ, doanh nghiệp bán dẫn, doanh nghiệp công nghệ cao, và bổ sung điều 47A về kiểm tra, giám sát hải quan đối với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu tại chỗ. Ngày 25 tháng 6 năm 2025, thì Quốc hội đã thông qua Luật số 90 sửa đổi bổ sung một số điều của các luật, trong đó có Luật Hải quan, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2025. Do vậy, để đảm bảo đồng bộ với các cơ sở pháp lý, tại Nghị định số 167 đã sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 08, cụ thể là về điều 10, điều 11 quy định về chế độ ưu tiên đối với doanh nghiệp, và điều 35 quy định đối với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu tại chỗ. Theo quy định tại Luật số 90 và Nghị định số 167, thì hàng hóa xuất khẩu nhập khẩu tại chỗ là hàng hóa giao nhận tại Việt Nam theo chỉ định của thương nhân nước ngoài, theo hợp đồng mua bán, gia công, thuê mượn giữa các doanh nghiệp Việt Nam với các thương nhân nước ngoài, không phân biệt là thương nhân này có hiện diện hay không có hiện diện tại Việt Nam. Khi thực hiện quy định trên sẽ tháo gỡ được cái điểm nghẽn lớn nhất thời gian qua liên quan đến việc xác định điều kiện không có hiện diện tại Việt Nam của thương nhân nước ngoài, đảm bảo tính thống nhất, chặt chẽ của hệ thống văn bản quy phạm pháp luật. Và cái nội dung này được cộng đồng doanh nghiệp đánh giá rất cao, đồng thời đảm bảo tính hiệu lực, hiệu quả của việc thực thi chính sách. Ngoài ra thì qua quá trình rà soát thì cơ quan hải quan nhận ra rằng các cái quy định của pháp luật về quản lý chuyên ngành thì vẫn có tình trạng là quy định là người khai hải quan phải nộp chứng từ chuyên ngành bản chính cho cơ quan hải quan. Điều này là không có phù hợp với cái yêu cầu là điện tử hóa 100% các chứng từ thuộc hồ sơ hải quan. Do vậy là để triển khai thực hiện thủ tục hải quan điện tử, từ từ dẫn sẽ tiến tới việc là hạn chế việc nộp hồ sơ hải quan bản giấy ngay trong năm 2025, trừ một số trường hợp đặc biệt theo tinh thần của Nghị quyết số 57 Trung ương. Thì tại Nghị định 167 đã sửa đổi bổ sung quy định tại khoản 2 điều 33, Nghị định 08 quy định về việc thông báo kết quả kiểm tra chuyên ngành trên cổng thông tin một cửa quốc gia.
Theo quy định mới thì trường hợp cơ quan tổ chức kiểm tra chuyên ngành chưa thực hiện các cái thủ tục kiểm tra hoặc là trả kết quả kiểm tra trên cái cổng thông tin một cửa quốc gia thì cơ quan hải quan sẽ tiếp nhận cái bản thông báo kết quả kiểm tra chuyên ngành do người khai hải quan nộp thông qua hệ thống xử lý dữ liệu điện tử của cơ quan hải quan. Trong cái quá trình triển khai Nghị định 08 và Nghị định 59 trong thời gian qua thì chắc chắn là tất cả các cái doanh nghiệp có tham gia hoạt động xuất nhập khẩu đều biết được rằng là những cái quy định cũ thì cũng xảy ra một số các cái vướng mắc phát sinh và chưa được giải quyết, dẫn đến là thủ tục hải quan có thể nó cũng chưa được nhanh chóng, kịp thời, hiệu quả. Do đó tại Nghị định 167 đã tập trung sửa đổi một số nội dung để đáp ứng tốt hơn yêu cầu quản lý, đồng thời cũng giải quyết các cái vướng mắc phát sinh được cơ quan hải quan và cộng đồng doanh nghiệp ghi nhận trong thời gian qua. Ví dụ như là sửa đổi bổ sung các cái chế độ ưu tiên đối với doanh nghiệp, các quy định về trị giá hải quan, kiểm tra hải quan trong quá trình xếp dỡ hàng hóa, kiểm tra thực tế hàng hóa, giám sát việc lấy mẫu hàng hóa phải kiểm tra chuyên ngành, hoặc là các cái trách nhiệm của doanh nghiệp kinh doanh kho bãi cảng về việc họ phải bố trí cái địa điểm mà để tang vật vi phạm, thủ tục đối với hàng hóa quá cảnh trung chuyển, hoặc là các cái thủ tục tái nhập hàng hóa đã xuất khẩu hoặc là tái xuất hàng hóa đã nhập khẩu, các thủ tục hải quan đối với phương tiện quay vòng, đối với hàng hóa tạm nhập tái xuất, hành lý của người xuất nhập cảnh, hoặc là đối với các phương tiện như là tàu bay, tàu biển, các phương tiện vận tải đường bộ, vân vân. Quy định về gửi kho ngoại quan hoặc là kiểm tra sau thông quan, kiểm soát hải quan. Thực sự thì nội dung của nghị định thì rất dài, trong cái thời gian cái thời hạn mà ngắn ngủi của hội nghị thì Chi cục Hải quan khu vực 2 xin phép được giới thiệu tóm tắt một số nội dung đã được sửa đổi bổ sung tại Nghị định 167. Thì mong rằng là trong quá trình thực hiện thủ tục hải quan, khi mà quý doanh nghiệp có yêu cầu thì trực tiếp tra cứu các cái nội dung có liên quan đến hoạt động của mình tại nghị định, và trong cái quá trình tham khảo và thực hiện nếu có phát sinh vướng mắc thì đề nghị quý doanh nghiệp liên hệ và để được hướng dẫn trước hết với Chi cục Hải quan nơi phát sinh cái hoạt động xuất nhập khẩu của mình. Thứ hai là có thể liên hệ trực tiếp tới Chi cục Hải quan khu vực 2 thông qua phòng nghiệp vụ hải quan, hoặc là đơn vị cao nhất là cục hải quan để được hướng dẫn xử lý các cái vướng mắc phát sinh nếu có. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe và xin chúc quý vị sức khỏe, hạnh phúc và thành công. 안녕하십니까. 저는 쿠트라 호치무역관에서 온 김현주 간사고요. 저는 동시 번역이 필요 없어서 좀 빨리 지연되지 않고 발표 진행을 할 수 있을 것 같습니다. 본 발표에 앞서서 먼저 FTA 활용 지원센터에 대해서 간략하게 소개드리겠습니다. 저희 호치민 센터에서는 그 베트남에 진출한 우리 기업들의 FTA 활용을 도울 수 있게 보다 FTA 제도를 쉽게 이해하실 수 있도록 각종 정보 제공과 애로 해소 등을 지원하고 있습니다. 최근 주요 국가들의 통상 규제가 강화되는 만큼, 그리고 미국을 중심으로 한 관세 행정과 그리고 원산지 검증 강화가 빠르게 진행되고 있는 추세입니다. 이런 무역 환경 속에서 우리 기업들에게 FTA 활용은 더 이상 선택이 아닌 필수라고 생각이 듭니다. 본 발표는 제가 좀 내용은 좀 많이 준비를 했는데 시간 관계상 좀 자세한 내용은 교환 자료로 참고해 주시면 좋을 것 같고, 제가 핵심 포인트만 빨리 찝어서 진행을 도와드리도록 하겠습니다. 일단 첫 번째는 그 한국과 베트남과의 수출입과 그리고 FTA 현황에 대해서 간략하게 알아보고, 그리고 지금 현재 그 베트남에 진출을 계획 중인 우리 수출 기업들이 FTA 활용을 어떻게 할 수 있는지 그 절차를 간략히 찝어보는 방법으로 설명드리도록 하겠습니다. 한국과 베트남 수출입 현황입니다. 그래서 지금 2025년 9월 6일 기준으로 양 국가 간의 교역액은 약 695억 달러 규모를 나타내고 있습니다. 한국의 베트남 수출 금액은 약 460억 달러로 약 그 전년 동기 대비 7% 증가하였습니다. 반대로 수입 금액은 235억 달러로 전년 동기 대비 약 11%가 증가를 했고, 그리고
그래서 현재 지금 한국은 베트남의 무역 수지 약 224억 달러로 흑자를 기록하고 있는 상황입니다. 다음 품목별로 좀 빠르게 한번 보겠습니다. 네, 한국이 이제 베트남으로 수출을 할 때 1위 품목은 반도체입니다. 지금 현재 그 25년 9월 6일 기준으로 178억 달러를 나타내고 있고 이제 전체적인 수출 구조에서 압도적인 비중으로 지속적으로 성장을 하고 있다는 것을 특징입니다. 반대로 수입을 한번 살펴보면은 그 무선통신기기는 21년 기점으로 상승세가 지향되고 있지만은 컴퓨터, 반도체, 산업용 전자기기는 빠르게 증가를 보이고 있는 것이 특징입니다. 네, 이런 품목별 교역 흐름을 통해서 그 한국과 베트남이 전자산업 중심으로 긴밀한 공급망 구조를 형성하고 있는 것을 확인할 수 있고 이에 따라서 이제 함께 FTA 활용의 필요성과 중요성이 더 커지고 있는 것을 알 수 있습니다. 네, 이어서 지금 한국과 베트남 간의 FTA 체결 현황을 한번 살펴보도록 하겠습니다. 네, 지금 한국과 베트남은 총 3가지의 협정이 체결되어 있고요. 한 아세안, 그리고 베트남, 그리고 RCEP 이 3가지의 협정을 활용을 해서 수출입을 진행을 하실 수 있습니다. 따라서 베트남 경우에는 기업들의 입장에서 이 품목별로 어떤 협정을 활용을 하는 게 가장 유리한 것인지 그 각 협정별로 원산지 결정 기준 그리고 관세 혜택 등을 비교를 해보고 이 전략적으로 판단하는 과정이 무엇보다 중요하다고 생각됩니다. 네, 요거 지금 이거는 그 한국과 베트남의 활용 현황이고요. 그래서 그 2025년 3분기 기준으로 그 베트남과 교역에서 이제 한국 기업들은 높은 FTA 활용률을 보이고 있습니다. 네, 이에 따라서 이 FTA 활용이 어느 정도 이렇게 성숙 단계에 들어선 만큼 이제 앞으로는 단순히 FTA 활용을 떠나서 이제 원산지 검증 체계나 그리고 보다 고도화된 관리 체계가 필요한 시점이라고 생각됩니다. 네, 이제는 수출 기업 입장에서 이제 베트남 수출을 할 때 FTA 활용을 어떻게 할 수 있는지 그 절차적 순서에 따라서 단계별 주요 내용에 대해서 설명드리겠습니다. 네, 가장 먼저 HS 코드 확인입니다. 네, HS 코드 많이 들어보셨죠? 근데 그 FTA 활용을 할 때도 이 가장 큰 첫 번째 단계는 HS 코드를 확인을 하는 것인데요. HS 코드란 이제 세계에서 전 세계적으로 수출입되는 물품의 약속된 숫자 코드입니다. 그래서 이런 그 숫자 체계이고 국제적으로 6단위까지는 공통적으로 사용이 되지만 7단위 이하에서는 그 각 국가별 실정에 따라 서로 다르게 규정되고 운영되고 있는 것이 특징입니다. 원칙적으로는 하나의 물품에는 하나의 HS 코드가 분류되는 것이 맞지만 이제 실제적으로는 이제 국가적인 상업적 이해관계나 아니면은 그 해석의 차이 로 인해서 수출국과 수입 간의 HS 코드가 좀 달라지는 경우가 있습니다. 이 관련된 국가별 HS 코드 이슈는 그 마지막에 관세평가분류원에서 자세하게 발표를 드릴 예정입니다. 네, 그럼 다시 이 FTA 관점에서 저희가 그 품목 분류의 중요성을 좀 한 번 더 살펴보면, 네, 협정에서는 이 HS 코드별로 관세 대상 품목, 그리고 양허세율, 그리고 원산지 결정 기준을 다 다르게 규정을 하고 있습니다. 네, 따라서 그 수출입 전에는 반드시 이 품목이 정확한 HS 코드로 분류가 되고 있는지, 그리고 한국과 그 베트남 간의 HS 코드가 일치하는지에 대해서도 확인이 필요합니다. 네, 여기서는 간략하게 제가 실무자분들께서 이제 HS 코드를 어떻게 활용을 할 수 있는지에 대해서 사이트를 준비를 해봤고요. 그래서 한국관세청 그 법령정보 포털 사이트에서 저희가 한국으로 수출할 때 HS 코드, 그리고 반대로 수입할 때의 베트남 HS 코드도 세율과 함께 확인하실 수 있습니다. 그리고 반대로 여기는 베트남 세관 홈페이지를 활용을 해서 이제 HS 코드도 확인하실 수 있고, 저는 제가 자주 사용하는 방법은 이거는 베트남 상공회의소 홈페이지인데, 여기서 그 관세율표를 직접 다운받아서 이제 저는 여러 가지 세율을 비교를 한번 해보고 있습니다. 네, 다음으로는 이제 관세 실익 혜택 비교입니다. 여기서 이제 베트남에 수출하는 업체들이 이제 그 FTA를 활용을 할 때 좀 중요한 포인트가 이 부분인데, 네, 이 부분인데.
이제 관세 실익 혜택이라는 것은 이런 겁니다. 그래서 우리가 과연 이 FTA를 활용을 해야 될 것인가 말아야 될 것인가를 한번 비교를 해보는 것인데, 이제 기본 세율과 FTA 세율을 비교를 해봤을 때, 이제 기본 세율이 FTA 세율보다 높을 때 우리는 이제 관세를 활용을 했을 때 실익이 발생한다라는 것을 말합니다. 그리고 중요한 포인트는 이제 저희가 그 협정별로 HS 코드마다 양어 유형을 또 다 다르게 규정을 하고 있어요. 그래서 이 관세 실익을 확인을 하실 때는 해당 연도에 그 협정에서 규정한 협정 세율을 따로 별도로 매번 확인을 해주셔야 됩니다. 그리고 또 베트남 같은 경우에는 저희가 아까 3가지의 협정을 활용하실 수 있다 제가 말씀드렸는데, 또 중요한 것이 각 협정별로 이제 세율이 달라지는 경우가 있기 때문에 이럴 때는 저희가 또 어떤 협정을 적용을 하는 것이 가장 유리한지도 비교하는 것이 포인트입니다. 네, 제가 사례로 한번 설명을 드릴게요. 한국에서 수출되는, 베트남으로 수출되는 한국산 립스틱이 있습니다. 그래서 HS 코드는 330410이고, 여기서 베트남에서 수입될 때 기본 세율은 30%이고, 그리고 한 베트남 그리고 한 아세안의 FTA 협정 세율은 5%로 저희가 확인할 수 있습니다. 근데 밑에 보니까 RCEP 같은 경우에 저희가 세율이 12%로 확인이 돼서 관세 실익을 한번 비교를 해볼게요. 그러면은 한 베트남과 한 아세안을 선택을 하는 것이 우리 기업들은 관세적인 측면에서 가장 실익이 많이 발생하는 것을 알 수 있습니다. 그래서 RCEP을 적용했을 때보다도 총 7%가 많은 25%의 관세 실익이 발생되는 것입니다. 다만 이런 협정을 선택을 할 때 단순히 세율적인 부분뿐만이 아니고 저희가 또 더 고려를 해야 되는 것이 있는데, 바로 이 협정별로 또 원산지 결정 기준의 적인 난이도가 달라질 수가 있어요. 그리고 우리가 만약에 누적 기준을 활용을 할 수 있다라고 하면은 그 부분도 고려가 되어야 되고, 여러 가지 복합적인 요인을 같이 고려를 해서 우리가 최종적으로 적용될 FTA를 결정을 하는 것을 추천드리고 있습니다. 그리고 다음번에는 이제 또 원산지 결정 기준을 내가 어떤 FTA 협정을 적용을 할 것이다 정해졌으면은 이제 그 협정에서 해당 품목에서 규정한 원산지 기준을 확인을 하셔야 됩니다. 중요한 것은 우리가 FTA가 맺어졌다고 바로 FTA 협정 세율이 적용되는 것이 아니라 이 원산지를 충족한 물품에 대해서만 저희가 FTA 협정을 적용할 수 있습니다. 그래서 이 내용은 한번 보시고, 그래서 이거를 조회할 수 있는 사이트를 또 소개를 드리면은, 이건 한국관세청 SFTA에서 사이트인데요. 여기서 FTA 자료실에서 저희가 수출하고자 하는 품목의 6단위를 입력을 하면 각 협정에 대한 그 원산지 결정 기준을 저희가 빠르고 쉽게 확인하실 수 있습니다. 네. 그 다음에 저희가 원산지 결정 기준을 확인을 했다. 그러면 우리가 수출하는 물품에서 그 자세히서 그 원산지 판정을 이뤄지고, 그리고 각 원산지 증빙 서류를 작성을 하셔야 됩니다. 수출자는 이런 원산지 증빙 서류를 기초로 이제 발급 기간에 원산지 증명서 발급 신청을 하게 되는데요. 특징적인 것은 그 한 아세안, 베트남 그리고 RCEP 같은 경우에는 모두 기간 발급 형식으로 원산지 증명서가 발급되고 있다는 것입니다. 원산지 증명서 발급은 크게 자율 발급과 기간 발급이 있는데, 이 기간 발급은 수출자가 정해진 기간 발급에 원산지 증명서를 신청을 함으로써 원산지 증명서를 발급할 수 있는 방법입니다. 그리고 한국 같은 경우에는 저희가 세관 그리고 상공회의소에서 이 원산지 증명서 발급 업무를 담당하고 있고, 그리고 베트남 같은 경우에는 산업무역부에서 그래서 원산지 증명서를 발급하고 있습니다. 요거 사이트는 만약에 그 우리가 발급한 원산지 증명서가 만약에 그 베트남의 수입자가 이거 원산지 증명서 제대로 된 거 맞냐라는 그 진위성에 대해서 만약에 의문을 제기를 할 때, 요거는 그 발행 기관에서 그 원산지 증명서 발행 번호를 조회를 하면은 해당 원산지 증명서의 진위성을 확인을 해줄 수 있는 사이트거든요. 그래서 나중에 베트남 수입자와의 그런 업무 대응에 좀 도움이 되실 것 같아서 준비해봤습니다. 네, 다음으로는 이제 원산지 FTA 활용이 끝나고 이후에 수출자의 입장에서 사후관리적인 측면인데요. 요즘에는 그 미국 트럼프 관세도부터 시작해서 이제 원산지 검증이 좀 강화가 된 추세이기 때문에 이런 관련 서류 보관 의무,
네, 그리고 원산지 검증에 대응하는 것이 보다 더 중요한 시점이라고 생각됩니다. 네, 세 가지 협정 모두 다 이제 한 아세안, 베트남, 알셈 모두 다 이제 그 서면 검증 방식의 간접 검증을 원칙으로 하고 있고, 이 말은 즉슨 만약에 베트남 그 수입 국가에서 적용된 FTA에 대해서 나중에 사후적인 검증을 하겠다라고 하면 이 수입 국가의 베트남의 세관이 직접 수출자를 조사를 하는 것이 아니고 수출 국가의 세관의 이런 서면 질의를 통해서 우리나라 그 수출 세관이 우리나라 수출자를 조사하는 방법, 간접적으로 조사하는 방법을 채택하고 있습니다. 네. 그래서 중요한 것은 여기 이제 회신 기한 내에 우리가 충분히 원산지 검증에 대한 충분한 소명이 이루어져야 되는데, 그 회신 기한이 우리가 선택한 협정마다 조금씩 다르게 규정을 하고 있어요. 그래서 이 부분만 조금 더 내가 활용한 FTA에 대한 회신 기간을 확인을 하시고 나중에 사후 검증 업무 대비에 대응하시면 좋을 것 같습니다. 다음으로는 베트남 FTA 활용 심화적인 내용으로 두 가지를 준비를 했는데, 요건 내용이 조금 딥한 내용이라서 오늘 설명드리기는 조금 힘들 것 같고, 제가 내용을 이렇게 정리를 했으니까 관련된 업체분들은 한번 내용을 참고해 보시면 좋을 것 같습니다. 네. 제가 그 발표 준비한 건 많았는데 이거 조금 짧고 이렇게 간략하게 전달을 드리려고 노력했는데 이렇게 잘 전달이 되었는지는 모르겠습니다. 그래서 지금까지 제가 발표를 마쳤고, 그래서 최근 무역 환경에서 이런 불확실성이 이렇게 증가가 되고 있으니까 이제 기업이 이제 안정적으로 이제 보다 그 관세 절감의 혜택이나 그리고 그 공급망 경쟁력을 동시에 확보하기 위해서는 이제 FTA를 단순한 활용이 아니고 이렇게 전략적으로 더 활용을 하는 것이 중요하다고 생각됩니다. 그래서 저희 호치민 무역과 FTA 센터에서는 이제 베트남으로 수출하는 우리 기업들이 FTA를 더 잘 활용을 하실 수 있도록 상담과 실무 자문을 계속적으로 제공하겠습니다. 네, 앞으로도 우리 기업들이 변화하는 통상 환경 속에서도 안정적으로 수출 활동을 이어가실 수 있도록 실질적으로 많은 도움과 지원을 계속해 나가겠습니다. 네, 지금까지 경청해 주셔서 감사합니다. 이상 발표를 마치겠습니다. 안녕하십니까. 한국관세청 해외통관지원팀장 이나애입니다. 무역량 급증에 따라 통관회로도 늘어나면서 한국관세청은 2021년 해외통관지원팀을 신설하여 우리 기업의 통관회로 해소를 지원해 오고 있습니다. 특히 베트남과 같이 해외통관회로가 빈번히 발생하는 국가에는 해당국 세관 직원을 초청하여 현지에서 통관제도 설명회를 개최하는 등 다양한 기업 지원 활동을 전개하고 있습니다. 이번에 개최하는 웨비나가 베트남 현지 진출 기업뿐만 아니라 우리 수출 기업에도 도움이 되었기를 바라며, 앞으로도 관세청은 통관회로 발생 추이를 지속적으로 모니터링하는 한편 상대국 세관과 긴밀하게 협조하여 우리 기업의 통관회로를 해소하는 데 최선을 다하겠습니다. 감사합니다.